Chào mọi người, đây là tập podcast đầu tiên của Hương và Hà trên kênh Hai Chị Em Tôi. Tập này được hai đứa biên soạn và làm video vào tháng 6 năm 2021, thời điểm dịch bệnh Covid đang phát triển mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh. Những ngày này, thành phố tổn thương sâu sắc, đường phố vắng người, lặng thinh. Những giấc mơ đang thực hiện bỗng nhiên dở dang. Hai đứa mình đã nghĩ thật nhiều về chủ đề cho tập podcast đầu tiên này, và sau nhiều ngày lựa chọn, tụi mình quyết định sẽ bắt đầu bằng chủ đề bất an trong tình yêu. Có thể đây là một chủ đề tương đối khó để chúng ta nói về nó, nhưng tụi mình tin rằng những ai từng yêu đều đã ít nhất một lần trải qua cảm giác này. Đó là cảm giác bất an trong chính tình yêu của mình. Sự bất an là gì? Bất an là nỗi lo lắng, là phép cộng xuất phát từ nhiều yếu tố cảm xúc khác nhau. Đó có thể là sự thiếu tự tin, mệt mỏi về thể chất lẫn tinh thần, sự đấu tranh và chất vấn bản thân, hay cũng có thể là sự hoài nghi. Chúng ta nghĩ rằng mình đã sai ở đâu đó trên hành trình này, hành trình mà chúng ta từng nghĩ mình sẽ thật hạnh phúc khi bước đi trên con đường đó, hay khi tay trong tay bên một ai đó. Vì sao chúng ta cảm thấy bất an, kể cả khi mọi việc dường như đều đang trở nên êm đẹp? Sự bất an sẽ theo đuổi như hình với bóng khi chúng ta cảm thấy yếu lòng. Thời khắc chúng ta nhận ra mình và đối phương có sự khác biệt, đó cũng chính là lúc sự bất an nhận thấy là đã đến lúc nó nên ghé thăm ta. Bạn có đang bất an không? Nếu có, mình có thể hỏi bạn về lý do không? Hay đã bao giờ bạn tự hỏi mình về lý do cho những sự bất an đó? Không thể phủ nhận rằng cảm giác bất an là một phần của bất kỳ một mối quan hệ yêu đương nào. Nhưng chúng ta có quyền lựa chọn cách thức để làm giảm thiểu sự bất an, hay thậm chí là làm cho nó biến mất khỏi cuộc đời của bạn. Nhưng trước tiên, hãy tìm hiểu kỹ lý do để dẫn đến sự bất an của chính mình nhé. Chúng ta sẽ có hai loại bất an. Một là bất an đến từ đối phương, và hai là bất an đến từ chính bản thân bạn. Nếu nỗi bất an đến từ đối phương, là con gái, tụi mình rất hay suy nghĩ về các mối quan hệ xung quanh đối phương hay người yêu của mình. Đặc biệt lưu ý đến các bạn nữ khác mà bạn trai của mình quen biết, hay là thường xuyên tương tác trên mạng xã hội. Hay là anh ấy sẽ gặp gỡ những bạn nữ nào trong công việc, giao lưu cùng các sở thích cá nhân khác. Trong số những người phụ nữ đó, có thể sẽ có những cô gái nổi bật hơn bạn. Họ có thể xinh đẹp hơn, sành điệu hơn, thân hình nóng bỏng hơn, hiểu biết hay thuần thục hơn bạn ở một bộ môn thể thao nào đó. Khi yêu, chúng mình cũng quan tâm rất nhiều đến cách mà đối phương đối xử với mình. Chúng mình sẽ đôi lúc băn khoăn rằng tại sao anh ấy trả lời tin nhắn lâu như vậy? Anh ấy đang ở đâu? Anh ấy có nhớ mình không? Dạo này sao thời gian dành cho mình ít đi quá? Liệu anh ấy có đang chia sẻ thời gian và tâm tư với ai khác ngoài mình hay không? Ngoài bất an về sự chung thủy, chúng mình còn có một nỗi bất an thầm kín khác. Nỗi bất an đó có thể xuất phát từ tính cách của đối phương. Một người yêu ít va chạm với cuộc sống. Anh ấy không có mong muốn cầu tiến. Anh ấy ưa thích một cuộc sống an toàn. Tất cả những điều đó cũng sẽ khiến bạn suy nghĩ hoặc bất an về mối quan hệ lâu dài với họ. Đương nhiên, nỗi bất an của chúng ta về đối phương có thể xuất hiện từ muôn vàn lý do khác nhau. Nhưng đã bao giờ bạn cho rằng nỗi bất an đó cũng có thể xuất phát từ chính bạn hay không? Nếu nỗi bất an đến từ chính bạn thì sẽ như thế nào? Có thể trong quá khứ bạn đã từng có những vết thương lòng sâu sắc, và bạn lo sợ rằng lịch sử sẽ lặp lại trong chính mối quan hệ này.
bạn không tự tin khi biết về người yêu cũ của người ấy. Họ có thể xinh đẹp hơn, công việc của họ tốt hơn, ưu tú nhiều mặt hơn bạn. Và từ đó bạn trở nên tự ti. Tâm lý thiếu ổn định, áp lực gia đình và cuộc sống hay sự thiếu kinh nghiệm cũng khiến cho chúng ta đôi khi không đứng vững trên chính hành trình yêu thương của mình. Điều đó khiến bạn luôn phải suy nghĩ, tự suy diễn và áp lực lên chính bản thân bạn và vào chính mối quan hệ đang tốt đẹp của bạn. Bạn có thể cho rằng mình còn nhiều thiếu sót, mình thua thiệt hơn so với anh ấy, mình không đủ tốt để duy trì và đảm bảo cho mối quan hệ được tốt đẹp hơn. Hoặc là bạn đã cố gắng rất nhiều nhưng dường như mọi sự nỗ lực đều đơn phương từ phía bạn. Lúc ấy, bạn cho rằng mình đang bị đối xử thiếu công bằng. Dẫu cho tình yêu có đẹp đến mấy thì những nỗi lo sợ bắt nguồn từ sự bất an cũng có thể giết chết tình yêu của bạn. Chúng ta không sai khi hoài nghi về những điều có thể xảy ra trong mối quan hệ của mình. Có quá nhiều câu hỏi được đặt ra khi chúng ta bất an về một điều gì đó. Nhưng một lần thử nghĩ xem, nếu chúng ta không còn chất vấn để làm nỗi bất an thêm lớn dần nữa, thì liệu chúng ta có hạnh phúc hơn không? Hạnh phúc là hai từ nghe có vẻ nhẹ nhàng, nhưng là cả một quá trình trưởng thành về mặt cảm xúc. Để có thể đạt được hai từ hạnh phúc, chúng ta thậm chí phải đánh đổi rất nhiều. Nhưng sẽ thật tệ nếu chỉ vì bất an mà chúng ta bỏ lỡ đi những điều hạnh phúc ở hiện tại. Suy nghĩ đơn giản hơn một chút, bình tĩnh và dành nhiều thời gian hơn để tập trung và phát triển chính bạn cũng như những điều thân yêu xung quanh sẽ làm cho chúng ta tự hạnh phúc với bản thân mình. Bạn biết không, hạnh phúc thật sự là khi chúng ta tự mang điều đó đến cho cuộc sống của mình. Bạn không nên đặt kỳ vọng quá nhiều vào ai đó hoặc là vào đối phương chỉ để mong rằng anh ấy sẽ mang đến cho bạn cả một đời an yên hạnh phúc. Mọi chuyện sẽ thay đổi khi chúng ta giải quyết được sự bất an trong chính bản thân mình. Khi bạn quên đi âu lo, cả thế giới sẽ mỉm cười cùng bạn. Cảm ơn mọi người vì đã lắng nghe hai chị em tôi đến cuối cùng. Chúc bạn luôn hạnh phúc, vì bạn xinh đẹp nhất là khi bạn mỉm cười. Mỗi 2 tuần Hương và Hà sẽ có một tập podcast tâm sự cùng các bạn. Và tập mới cũng sẽ được đăng tải vào thứ 6 hàng tuần. Hẹn gặp lại các bạn nhé trong những tập podcast sau này. Và nếu bạn yêu thích tập podcast lần này của hai chị em tôi, hãy cho tụi mình một like để động viên nhé.